Goga xin chào, hôm nay mình trên tay bộ keycap là Desk Canyon. Bộ này có profile là Cherry, chất liệu PVT và kiểu in là đai sắt. Bộ này là keycap khá là dày, nổi bật với các cái đường vân ở hàng phím mode. Chúng ta có thể mix với hàng phím S để tạo điểm nhấn. Có các cái nút mode 1,5U kết hợp với Space 7U để chúng ta chơi layout sử dụng cái Space 7U. Có Space ngắn để chơi layout Ali và cụm phím numpad để chơi full size.